Vợ tôi đại diện cho toàn nhân loại truyền hình trực tiếp lái tàu vũ trụ, rời khỏi hệ mặt trời. 3 tháng sau, tín hiệu đột ngột bị gián đoạn. Thông báo chính thức nói rằng thiên thạch đã đâm vào tàu vũ trụ. 5 người trên tàu không may đã tử vong. Nhưng vào buổi tối đó, vợ tôi, toàn thân đầy máu, lao vào phòng khách. Bảo tôi mau chạy đi. Cô là ai? Kể từ khi vợ tôi được chọn vào kế hoạch nhân loại mới, truyền hình trực tiếp khám phá vũ trụ, tôi hầu như ngày nào cũng ở trong phòng trực tiếp 24 giờ. Tôi đã tận mắt thấy cô ấy rời trái đất và vào không gian. Cuối cùng cùng với tàu biến thành tro bụi. Dương An, tôi biết điều này nghe có vẻ khó tin. Nhưng anh phải tin tôi. Tôi thực sự là Trần Quả. Tôi chạm vào tay cô ấy thì cảm thấy lạnh ngắt vô cùng. Cô ấy thấy tôi không tin rồi tiếp tục nói. Sinh nhật của anh là ngày 30 tháng 6. Món ăn anh yêu thích nhất là lẩu. Lần đầu tiên chúng ta gặp nhau là trên tàu điện ngầm. Anh không may đã làm bẩn quần áo của tôi và... Trần của một hơi kể ra nhiều điều, chỉ có tôi và cô ấy biết. Điều này cuối cùng khiến tôi phải tin, cô ấy chính là Trần của, chứ không phải một người xa lạ nào đó có vẻ ngoài giống hệt. Cô trở về bằng cách nào? Chuyện này rất dài để kể. Không có thời gian để giải thích. Bây giờ tôi nói cái gì thì đều phải nhớ kỹ. Nhất định phải nhớ. Cô ấy viết một tọa độ lại một tọa độ khác. Khi đã viết đến tọa độ cuối cùng, biểu cảm của cô ấy đột nhiên trở nên cực kỳ đau đớn. Nhớ kỹ, Dương An, anh nhất định phải theo thứ tự thời gian. Đưa cơ thể tôi đến những nơi này. Tôi còn chưa kịp hỏi gì, thì ra cô ấy đã trở nên trong suốt như thủy tinh. Mạch máu rõ ràng nhìn thấy. Chất lỏng chảy trong đó lại là màu xanh lá cây thẫm. Mau chạy đi, Dương An, anh là người duy nhất tôi tin tưởng. Họ sẽ đến tìm anh. Chắc chắn đừng để bị bắt. Sau khi nói câu cuối cùng, cô ấy phun ra một ngụm máu màu xanh lá cây thẫm và ngừng thở. Ngay lúc đó, lại có tiếng gõ cửa bên ngoài. Xin chào, có phải ông Dương An ở nhà không? Chúng tôi là từ Cục Hàng không Vũ trụ, có vài việc muốn hỏi ông. Tôi bỗng toát mồ hôi lạnh. Cục Hàng không Vũ trụ chính là nơi Trần của làm việc, và cũng là nơi đã đưa Trần của vào không gian. Trần của đã nói trước khi chết rằng sẽ có người đến tìm tôi. Có phải ý cô ấy là người từ Cục Hàng không Vũ trụ? Ông Dương An, chúng tôi biết ông ở nhà. Làm ơn hợp tác và mở cửa. Cảm ơn ông Dương An. Xin hãy hợp tác với chúng tôi. Họ gần như đã đập cửa. Tôi đành phải giấu thi thể của Trần Quả. Lạ quá, cơ thể Trần của lại nhẹ đến nỗi chỉ cần một tay cũng có thể nâng lên. Sau khi giấu thi thể, tôi sửa lại quần áo và mở cửa phòng. Có một phụ nữ và 3 người đàn ông đứng ngoài hành lang. Ông Dương An, trước tiên, chúng tôi đại diện cho Cục Hàng không Vũ trụ, xin gửi lời chia buồn sâu sắc về sự hy sinh của Trần của. Trần Quả là một anh hùng của toàn nhân loại. Tin tôi đi, chúng tôi cũng đau lòng như anh. Tôi gật đầu tỏ lòng cảm ơn, nhưng trong lòng vẫn rất lo lắng. Tại sao họ lại đến vào lúc nửa đêm? Và tại sao lại mang theo 3 người bảo vệ? Ông Dương An, hôm nay ông đã gặp chuyện gì kỳ lạ chưa? Chuyện kỳ lạ à? Không có đâu. Người phụ nữ nhìn tôi rất lâu, sau đó quay lại ra hiệu cho mấy người đàn ông phía sau. 3 người liền đóng hết tất cả cửa sổ, rồi kéo rèm cửa lại, sau đó cầm dụng cụ đi quanh phòng khách. Điều tôi sắp nói liên quan đến vận mệnh của toàn nhân loại, tuyệt đối không thể bỏ sót. Dương An, anh có muốn biết sự thật về cái chết của Trần của không? Trong buổi truyền hình trực tiếp toàn cầu, vợ tôi và tàu vũ trụ đã hóa thành tro bụi. Ai ngờ đêm hôm đó vợ tôi lại về nhà, bảo tôi mau chạy đi, nhưng tôi còn chưa kịp hành động. Người từ Cục Hàng không Vũ trụ đã mang vũ khí đến, nói rằng muốn cho tôi biết sự thật về cái chết của vợ tôi. Về người ngoài hành tinh, chúng tôi đã triệu tập nhiều học giả để đánh giá rủi ro. Và kết luận cuối cùng là khả năng người ngoài hành tinh sẽ mang lại lợi ích cho con người là gần 100%. Nói đến đây, người phụ nữ không còn thản nhiên nữa mà run rẩy châm một điếu thuốc. Khuôn mặt trở nên khiếp sợ và lo lắng.
Sự thật là, chúng tôi đã sai. Ngay lúc người ngoài hành tinh gặp gỡ các phi hành gia của chúng tôi, đã tấn công họ một cách hủy diệt. Tất cả các biện pháp phòng thủ tập hợp trí tuệ cao nhất của loài người, trong mắt họ đều vô dụng. Điều tệ hơn là, họ còn biến thành hình dạng của các phi hành gia và đến trái đất. Không ai biết mục đích của họ là gì. Chỉ có một điều chắc chắn. Đây không thể là một cuộc giao lưu thân thiện. Bây giờ, ông Dương An, ông nên biết tại sao chúng tôi đến tìm ông rồi chứ? Tất cả điều này thật khó tin. Nhưng hôm nay tôi ở nhà một mình cả ngày, không gặp ai cả. Ông Dương An, xin cho phép chúng tôi khám xét nhà của ông. Đây không phải là không tin tưởng, mà là chúng tôi không biết khả năng của người ngoài hành tinh. Nếu họ có thể mê hoặc lòng người thì sao? Tôi không có quyền phản đối. Rất nhanh nhà tôi bị lục tung lên. Nhưng họ thực sự không tìm thấy gì. Vì thi thể của Trần Của đã được tôi giấu dưới ngăn bí mật dưới sàn nhà. Tuy nhiên, khi họ chuẩn bị rời đi, gót giày cao gót của họ lại dẫm lên ngăn bí mật. Họ nhíu mày, rồi tiếp tục dẫm chân. Không đúng, âm thanh của tấm ván này có vấn đề. Người bảo vệ hiểu ý, ngồi xuống chuẩn bị kéo tấm ván lên. Tôi hoảng loạn, vô thức muốn tiến lên ngăn cản, nhưng bị một người bảo vệ khác chặn lại. Ông Dương An, việc này rất quan trọng, xin ông hợp tác điều tra. Nhưng ngay sau đó, họ nhíu mày lấy ra từ ngăn bí mật thuốc ngủ, dây thừng và một số đồ vật phong cách thiếu nữ. Ngăn bí mật đầy ắp những thứ này. Chuyện này là sao? Anh là đồng nghiệp của Trần Quả. Chắc anh biết 5 năm trước, con gái chúng tôi, Dương Yên Yên, đã qua đời trong một tai nạn xe hơi. Tất cả các phi hành gia được chọn vào kế hoạch nhân loại mới đều độc thân. Chỉ có Trần Của đã từng lập gia đình. Điều này không phải vì chúng tôi vĩ đại đến mức có thể từ bỏ mọi tình cảm cá nhân, mà là vì chúng tôi không muốn sống nữa. Anh ấy đã cống hiến cả đời cho ước mơ của mình. Còn tôi thì lặng lẽ chết đi sau khi tiến anh ấy vào vùng đất chưa từng có người đặt chân đến. Đó là kế hoạch ban đầu của chúng tôi. Tôi sợ những thứ này bị phủ bụi, nên đã giấu chúng vào ngăn bí mật. Sau đó tôi lại sợ bị người thân bạn bè phát hiện, nên đã giấu cả dụng cụ tự tử vào đó. Sau khi nghe tôi trình bày, người phụ nữ cuối cùng cũng thu lại sự thù địch. 4 người họ đều kính trọng tôi. Xin lỗi vì đã làm phiền anh. Ngoài ra, nếu anh cần, chúng tôi có thể liên hệ bác sĩ tâm lý cho anh. Cảm ơn, nhưng tôi không cần bác sĩ. Trừ khi ông ấy có thể hồi sinh người chết. Cuối cùng, người phụ nữ dẫn 3 người bảo vệ rời khỏi nhà. Khi cánh cửa đóng lại, chân tôi mềm nhũn, suýt ngã. Thi thể của Trần Của thực ra vẫn ở trong ngăn bí mật. Chỉ là tôi đã giấu nó ở dưới cùng. May mắn là họ bị câu chuyện của tôi làm cảm động, nên không đào sâu thêm về Trần Của. Rốt cuộc chuyện này là sao? Tôi suy nghĩ suốt cả đêm. Ngày hôm sau, tôi vẫn quyết định đặt thi thể của Trần Của vào vali. Tôi lái xe đến địa chỉ đầu tiên mà Trần Của để lại, Tam Tinh Đôi, và tại đó tôi gặp những vị thần tự xưng.